Hello, xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với Phong Vũ. Như các bạn thấy thì hiện tại trên tay mình đang có một chiếc bàn phím màu hồng. Chiếc bàn phím này thì đến từ thương hiệu Arco với số mã là 3087V2. Các bạn hãy cùng mình chúng ta hãy cùng đập hộp và trên tay nhanh thử bàn phím này có gì hay ho các bạn nhé. Như các bạn thấy thì đây chính là cái hộp bên ngoài của cái chiếc bàn phím của chúng ta, là một cái bao hộp màu hồng. Bởi phiên bản này là phiên bản gọi là World Tour Tokyo nên nó có một cái màu hồng rất là đặc trưng của hoa mai anh đào. Cùng mình chúng ta hãy cùng mở hộp các bạn nhé. Đây chính là cái bàn phím. Bên trong thì chúng ta sẽ có một cái lớp bảo vệ, lớp phủ bàn phím. Mở cái lớp này ra. Đó. Rồi đây chính là chiếc bàn phím của chúng ta. Tầng. Đây chúng ta sẽ có một quyển sách hướng dẫn của Arco. Bên này là và chúng ta sẽ có một cái kẹp. Vừa rồi thì mình và tất cả các bạn chúng ta đã vừa đập hộp xong cái chiếc bàn phím Arco 3087V2 Tokyo World Tour. Thì hiện tại đây chính là chiếc bàn phím sau khi mà mình đã vừa mới đập hộp. Chiếc bàn phím này nói về ngoại hình thì nó có một cái màu hồng cực kỳ là hồng luôn. Nó hồng mà nó hồng cực kỳ hồng, hồng như là hồng của Sakura. Giỡn với các bạn một chút xíu thôi, nhưng mà thật sự ra chiếc bàn phím này nó mang một cái hơi hướng rất là Nhật Bản. Chúng ta có phím Space được trang trí bằng núi Phú Sĩ trông rất là đẹp. Ngoài ra thì Arco cũng đã thêm cho chúng ta một cái bịch keycap. Những cái keycap này thì gồm có keycap cá coi nè, keycap quạt hay là những con mèo may mắn, những cái biểu tượng trong văn hóa Nhật Bản. Vậy nên là khi nào các bạn thích, các bạn có thể thay thế những cái keycap này để biến cái bàn phím của chúng ta trở nên đặc biệt hơn. Về thông số kỹ thuật thì những cái switch được sử dụng trong chiếc bàn phím này là pin switch do chính Arco sản xuất. Những cái switch này thì nó sẽ hạn chế những cái tiếng tích tích khi mà chúng ta bấm so với cái phiên bản Blue tích tích do chính Arco sản xuất luôn. Có một điều đặc biệt nữa là khi mà nói tới những cái switch này thì chúng ta sẽ có một cái trọng lượng bấm là 45g. Có nghĩa khi chúng ta bấm như thế này thì cái trọng lượng bấm là 45g và hành trình phím là 45mm. Arco cũng cho biết thêm là với tuổi thọ lên đến 50 triệu lần bấm thì người dùng có thể hoàn toàn thoải mái sử dụng trong 5 đến 10 năm. Tiếp theo đó thì chiếc bàn phím của chúng ta sẽ được trang bị cổng USB, USB-C. Đây là một cái cổng kết nối để mà khi chúng ta kết nối vào PC hay là những chiếc laptop thì chúng ta sẽ dùng cổng kết nối như thế này. Thêm vào đó thì đối với mình khi mà sử dụng thử chiếc bàn phím này, cái cảm giác của mình là chiếc bàn phím này tương đối là nhẹ. Những cái phím bấm thì rất là ăn, có thể bấm cùng một lúc nhiều phím. Arco cho biết thì hãng cũng đã hỗ trợ công nghệ NKRO ở trên chiếc bàn phím này, khiến cho người dùng có thể bấm cùng một lúc nhiều phím. Điều này sẽ giúp cho game thủ của chúng ta khi mà chúng ta thao tác phải cần bấm nhiều phím liên tục thì nó vẫn sẽ có một cái độ nhạy cũng như là một cái độ nhận tín hiệu tốt hơn. Nãy giờ thì tất cả các bạn chúng ta chắc cũng đã muốn biết thử mức giá của chiếc bàn phím rất là màu hồng này đúng không? Thì chiếc bàn phím này có một cái mức giá là 1.399.000 đồng tại Phong Vũ. Mình có để một cái link ở phía bên dưới, nếu mà anh em nào quan tâm thì các bạn có thể click vào link để mà có thể coi được rõ những cái thông số kỹ thuật cũng như là lựa chọn mua sản phẩm này nhé. Nếu như tất cả các bạn có thích video này, hãy like, share và subscribe để ủng hộ tinh thần cho tụi mình nhé. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video lần sau. Bye bye.